Xin chào tất cả các bạn, mình tên là BK, mình đến từ làng Cloud. Màu sắc đặc trưng của mình là màu vàng. Mình là một nghệ sĩ đa tài đó nha. Mình có thể sáng tác nè, nhảy múa nè, ca hát nè. Và đặc biệt là mình vẽ tranh rất rất là đẹp luôn á. Mình có một chiếc màu có thể biến thành cọ vẽ để mình có thể sáng tạo bất cứ lúc nào các bạn cần. Hãy đến với Tiny World có thể sáng tạo chung với mình nha.